Tương ớt Chinsu, vạn món ngon bùng vị. Xin chào mừng toàn thể quý vị khán giả thân yêu đang đến với chương trình Chọn Ai Đây. Thưa quý vị thân mến, vì sao ngày hôm nay tôi lại mặc bộ đồ như thế này? Tất cả đều có nguyên do của nó. Thưa quý vị thân mến, chương trình của chúng tôi do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp công ty Đông Tây Promotion thực hiện, được phát sóng vào lúc 21 giờ thứ bảy hàng tuần trên HTV7. Xin cảm ơn nhãn hàng tương ớt Chinsu, vạn món ngon bùng vị đã đồng hành cùng với chương trình. Ngay bây giờ xin giới thiệu Thần Thor. Xin giới thiệu Doctor Strange. Black Panther. Woohoo! Woohoo! Spider-Girl. Trời ơi, Catwalk hả? Captain Marvel. Đi bộ cho lẹ. Xin giới thiệu Iron Man. Xin giới thiệu Black Widow. Deadpool. Và nhân vật cuối cùng xin giới thiệu Spider-Man. Thưa quý vị thân mến, ngày hôm nay anh em nghệ sĩ đang hóa thân vào biệt đội siêu anh hùng Avengers. Từ Marvel đến chương trình của Chọn Ai Đây. Chúng ta cũng thấy mỗi người đều có một cái hóa thân rất là đẹp. Chuân Phạm là báo hả Chuân Phạm hả? Vâng ạ, báo đen ạ, Black Panther ạ. Còn Quang Trung là bác sĩ hả? Dạ em là hoa khôi áo dài ạ. Baby là thần búa hả? Dạ em là thần thơ. Thần thơ. Dạ đó, em là người yêu của thần thơ. Hay quá. Còn Buka là Captain Marvel. Một trong những người có sức mạnh mạnh nhất của biệt đội đúng không? Dạ. Còn Lê Duy Vũ Lâm là mình thi bơi lội 100m hả em? Em là mạnh mẽ quyến rũ ngon lành là ta Deadpool. Trời ơi. Trời ơi. Đến từ Long Thành Đồng Nai. Bậy bạ. Hollywood là Em là bạn gái của Spider-Man. bạn gái của Spider-Man thì đâu có nằm trong biệt đội đúng không? Em nghe là sắp có. Nhưng mà trong chương trình của mình thì mình có trước để cho quý vị khán giả biết đến nhân vật này. Nhân vật mới anh. Đây là một nhân vật rất có tiếng nói trong cái biệt đội, đó chính là Iron Man. Em chưa coi phim này nữa anh ơi. Hả? Em chưa coi phim này. Anh chưa coi rồi anh Hiếu. Anh chưa coi phim này luôn Hiếu.
Trời ơi Hiếu ơi. Hèn gì hồi nãy anh bận bộ đồ anh chạy như ảnh vậy đó, chứ không có ra nhân vật anh chạy vậy nè. Hồi nãy em kêu là anh ơi, người sắc là phải 3 vậy nè anh. Mà nói vậy hả, anh chưa có coi. Tức ghê sao? Em có coi 1-2 tập mà không có hiểu. Chắc là không có theo dõi từ đầu anh. Hiếu, nhân vật của anh trong phim là yêu thần thơ đó. Vậy hả? Đừng có hướng ảnh nữa. Đừng có làm như vậy. Không được hả? Còn Lâm Vĩ Dạ là chị ba bên quận 4 trong web drama nào em? Em là nhân vật trong bộ phim của anh Hiếu Bến Tàu. Chứ đâu có trong biệt đội đúng không? Không, em có. Chị là gì? Em là Black cửa sổ. Cửa sổ đen á. Lâm Vĩ Dạ là Black Widow nhưng mà nhìn nó không có giống như chị ba bên quận 4 á. Có đâu anh, giống em nè, anh nhìn nước ngoài mà. Không, em giống như đội em giống như là một cái cô mà quản lý đội xe ba gác ở quận 4 á. Y chang luôn. Anh kỳ quá à, thiệt. Thưa quý vị thân mến, ngày hôm nay nhân vật mới xuất hiện trong chương trình. Đó chính là Nam Thư Spider-Man. Nam Thư thân mến, tại sao mình lại chọn cái bộ đồ Spider-Man trong khi mình là Spider-Girl? Dạ, tại vì thứ nhất là bộ đồ này chương trình đưa sao em mặc vậy. Tại vì em mới mà, thật sự em tủi thân lắm anh Giang. Tất cả 9 nghệ sĩ ở đây 8 nghệ sĩ ai Anh Giang luôn là chính chị. Đúng rồi. Không, anh Giang người lớn, anh Giang không có làm vậy. Nhưng mà còn 8 nghệ sĩ còn lại. Không sao chị Thư, đừng khóc. Mọi tụi em ủng hộ chị. Quỳnh Lập, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập. Anh thấy chưa, ai cũng cô gặp em hết, không ai chơi với em hết. Không phải. Anh đã quên em rồi. Đúng không? Có mình bạn gái em thôi. Bây giờ để chứng minh tình yêu của em với bạn gái em nè. Yeah. Hay quá. Quỳnh Lập, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập. Mình bắt đầu chương trình được. Mình bắt đầu chương trình đi. Thưa quý vị thân mến, ngày hôm nay chúng ta có một sự thay đổi ở vị trí của Huỳnh Lập, là Nam Thư sẽ đảm nhiệm cái cương vị đó. Nhưng mà anh phải hỏi coi tụi em có đồng ý không đã? Mọi người có đồng ý không ạ? Không. Thưa quý vị, đồng ý hay không là chuyện của nhà sản xuất chứ không phải là ở nghệ sĩ. Nó đi. Nhưng mà giờ Trinh Xu có đồng ý không ạ? Đồng ý. Chính su và món ngon bún vị. Thưa quý vị, năng lượng, vui vẻ và hài hước đó là những cái tính cách mà nghệ sĩ của chương trình luôn muốn mang tới cho quý vị. Và ngày hôm nay chúng tôi sẽ tiếp đón cặp đầu tiên. Xin giới thiệu tới quý vị hai nhân vật cũng đã quá quen thuộc. Đó là Chris Phan và Quốc Khánh. Anh Lâm ơi, ghê quá Lâm. Ghê quá. Thưa quý vị, phải nói câu đầu tiên là để mà thấy Quốc Khánh mặc đồ vest là rất hiếm. Hiếm lắm anh ơi. Ít khi mặc đồ vest lắm. Dạ. Mỗi lần mặc thì mặc kỳ. Khánh ơi, bộ đồ này là của ông nào hay của ba vậy Khánh? Cái này của Quang Trung đúng không? Chính xác đúng không? Khánh ơi, định hỏi thăm Khánh á, cái áo Khánh nó to quá, cái đó là cái cầu vai hay cầu Thủ Thiêm mà bự vậy Khánh? Không, cái này là 2 cái mâm cơm nha. Không, nhưng mà ít ra là Khánh là có cái vest ở vừa với Khánh là hay rồi, nên là mọi người thông cảm. Thôi mọi người mình chuyển chủ đề, đừng có Không, mấy cái cái vest chuyện. cái đầu của Khánh úp cái đầu này vô nó hợp cây. Ủa đâu? Ủa anh Lâm, anh thấy chủ đề là Marvel, sao anh đóng vai siêu nhân tương ớt vậy? Đâu? Anh giống như là trai Chin Su tu luyện thành người. Duyên dáng quá. Đổi sách mời. Ai cho đổi? Thưa quý vị, náo nhiệt đó là phong cách của các nghệ sĩ của chúng tôi. Còn đi ngược lại với phong cách đó là Chris Phan, lúc nào cũng điềm tĩnh, mặt hoa da phấn. Và Chris Phan là một người rất là hiền lành nha, nói trước là rất là hiền lành. Nhưng mà em không hiểu anh. Ở trên YouTube á thì hả, trời ơi, xéo sắc lắm anh, đánh đá lắm. Nè, em xếp sắc nào? Đó, thấy kìa. Anh nói gì kỳ vậy? Kìa, lộ mặt rồi kìa, thấy chưa? Nàng thơ kia. Anh mới khen em luôn á, anh mới khen em luôn á. Anh nói gì kỳ vậy? Thấy chưa? Không ai thích cái phong cách này cả. Đúng rồi, em nói phong cách thì không có vui, em phải nói cái kia mới vui. Hãy sống thật đi. Yeah, sống thật đi. Nói kỳ bà. Anh Giang đánh giá Chris là hiền lành, dễ thương, nhẹ nhàng. Anh sai rồi. Anh không biết là showbiz này đang chuẩn bị tổ chức giật điện thoại Chris. Cái gì vậy?
Bởi vì trong điện thoại Chris rất nhiều hình diêm nghệ sĩ, trong đó có em. Nó có hẳn một album về em luôn. Em nói con không có đi. Em có hình xấu của Quang Trung không? Em có hình xấu của Biên Trần không? Em có hình xấu của Buka không? Em nói không đi. Thì cũng có. Em lưu có cỡ 1000-2000 tấm à. Thấy chưa? Thấy chưa? Nhưng mà sao chị Thương chỉ hăm dọa khách mời, người ta tới đây chơi mà chỉ căng quá à. Quỳnh Lập, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập, Quỳnh Lập. Đổi năm thư, đổi năm thư. Thưa quý vị, chúng tôi xin nói về luật chơi dành cho hai nghệ sĩ tham gia ngày hôm nay. Chúng ta sẽ chơi trò chơi giống như Caro hồi xưa mình đi học mình chơi đó. 3 ô hàng dọc, hàng ngang hoặc hàng chéo. Ai tới trước là người chiến thắng. Trong trường hợp không có ai tới 3 ô liên tiếp thì chúng ta sẽ lựa chọn là ai nhiều dấu hơn thì chiến thắng. Anh Giang ơi, em nghĩ anh đừng phổ biến luật chơi nữa. Em thấy hai bạn không ai nghe hết, toàn là bắn tim với Quang Trung không à. Không có bắn tim bao giờ đâu. Anh quay qua đâu. bên đây thì bên đây bắn, anh quay qua bên đây thì bên đây bắn. Không Nãy coi giờ anh ra gì. Không coi anh ra gì. Trốn, tụi mình là nhóm 3 con mèo. Mèo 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 mèo. Bây giờ chúng ta bắt đầu chương trình. Xin hỏi ai sẽ là người chơi trước? Ở đây chắc anh Reed anh lớn hơn em, cho anh chơi trước. Đồng ý không? Dạ em chơi trước cũng được. Thưa quý vị, vòng đầu tiên xin được phép khởi hành. Thưa quý vị, hành trình đi đến 3 dấu là một hành trình khá cam go. Hãy chọn vị trí. Khoan xí. Tại vì em biết cái luật chơi Caro là chọn ô chính giữa là cái ô của anh Lê Dương Bảo Lâm là cái ô thuận lợi nhất. Không, tùy mình thích chọn nào mình chọn. Tại vì nhưng mà em nghĩ là nếu mà vậy thì mình chừa ô chính giữa ra đi. Giờ hai mình chơi cái luật riêng đi. Em tính chơi luật riêng hả? Dạ là... Về nhà chơi. Người ta chương trình người ta có luật lệ đàng hoàng. Ý là đừng có chọn anh Lê Dương Bảo Lâm. Mình để sau này quyết định đi. Hai đứa làm gì mà kỳ thị Lê Dương Bảo Lâm dữ vậy? Thôi bây giờ mời anh về đi. Trời ơi, Trời ơi, anh này gán. Anh thấy chưa? Thấy chưa anh Giang? Thấy bộ mặt đó chưa? Rồi, chọn vị trí. Bình thường thì em sẽ chọn Quỳnh Lập đó. Lập ơi, em có đang coi chương trình không? Em thấy phim vợ nói cái gì không? Buồn nào hơn đêm nay, buồn nào hơn đêm nay, khi ngoài kia bão tố đầy trời. Nói chị lại khóc nữa rồi. Chương trình ta đang vui tự nhiên vô đây khóc gì trời. Quỳnh Lập, Quỳnh Lập. Thấy chưa, em dặn chị ở nhà rồi, lên đây đừng có khóc mà. Em quyết định chọn anh Hồ Quang Hiếu trước. Tim anh lên đường à. Ủa, nhưng mà lý do gì tại sao lại là em chọn anh Hồ Quang Hiếu? Dạ thì nếu mà coi Marvel thì em thích người sắt Iron Man nhất. Wow, nhưng mà coi chọn ai đây thì không thích anh Hiếu đâu. Anh thích tôi nha, anh nhớ anh nói vậy nha. Tối gì đừng có nói khác đi. Trong khi nàng thơ ta mạnh mẽ gì mà không chọn. Ủa sao tự nhiên thảm Chị hết bắt đầu hoài vậy vậy? em rồi vậy? Mê mê. Đi về bển. Bà Thơ với bà Trang làm ơn trách ra giùm tôi. Thôi để trách qua đây. Thôi không cần, đi bệnh. Câu hỏi dành cho Hồ Quang Hiếu. Căng à, căng chọn à. Hiếu là ngon rồi. Rớt rồi, có điềm rồi anh Giang ơi. Rồi. Thưa quý vị, dám đụng tới Hồ Quang Hiếu là đụng tới hoàng tử tiễn đưa. Hả? Rồi. Câu hỏi này như sau. Từ nào được xem là từ phổ biến nhất thế giới? Trời ơi. Thì dĩ nhiên là cái từ Trời đó, là cái từ đó. Ủa là từ trời ơi hả? Từ trời ơi. À Không, cái từ trời ơi là của Việt Nam rồi. Còn thế giới thì rất là nhiều từ. Oh my god. Từ bye bye nè, hi nè, Ok. hello. Nhưng mà mình nghĩ cái từ mà người ta dùng nhiều nhất đó là cái từ ok. Ok là cái từ người ta hay xài nhiều nhất. Ok là quyết định cuối cùng. Dạ. Xin hỏi Chris Van có tin hay không? Không, 5, 4, 3. dạ tin. Như vậy là Chris Van đã tin Hồ Quang Hiếu. Và lựa chọn của Chris Van
là một sự lựa chọn. Rồi xong. Rồi xong. Chính xác. Trời. Thấy chưa? Em nói ok mà. Như vậy là một dấu X đã thuộc về Chris Phan. Chúc mừng. Chúc mừng. Đã phá Hay bỏ quá, lời. có tài ghê, công nhận có tài, dễ sợ, tôi chọn không làm người. Bớt đi. Ok, có nghĩa là all correct, tức là tất cả đều đúng. Vốn đã được sử dụng thường xuyên ở cuối các văn bản với mục đích xác nhận những thứ nêu trên đều chính xác. Cách viết tắt OK chỉ thật sự trở nên thông dụng khi được báo Boston sử dụng lần đầu tiên vào thứ Bảy ngày 23 tháng 3 năm 1839. Những tờ báo khác cũng dần sử dụng OK, biến nó thành một từ được hiểu biết rộng rãi. Đó là OK. Và trên thế giới hiện tại đồng ý người ta đều dùng là OK. Vậy sao Việt Nam mình không thịnh hành từ đồng ý anh ha? Đi ăn không? Đồng ý. cái đó là nó thật ra là thành văn viết rồi. Dạ. Còn văn nói là OK thì nó thông dụng toàn thế giới. Bây giờ là lúc Quốc Khánh hãy chọn vị trí của mình đi nào. Chắc em chọn bạn thân của em đi, Quang Trung. Quang Trung. Thân không à? Thân không à? Không. Không thân. Nhục không à? Dạ. Nhục không à? Dạ, bạn thân là chỉ là em dùng để nói trên sóng truyền hình cho khán giả đỡ mà dèm pha thôi. Còn mối quan hệ tụi em riêng nữa. Chứ nếu ngoài đời ta kêu là gì? Bà xã. Giải thích được chưa? Giải thích chuyện này à? Nói đúng rồi, giải thích gì nữa? Và ngay sau đây là câu hỏi dành cho Quang Trung. Tại sao nắng lại làm tóc sáng màu nhưng làm cho da đen sạm đi? Trời ơi, Dễ quá mà. quá dễ đúng không vậy Harry? Thật ra đối với Quang Trung là có thể là chuyên môn rồi. Dạ chuyên môn rồi, cho nên là sao? Trung khoan, Trung không cần nói giải thích đâu. Khánh chọn đúng. Trung nói gì cũng đúng hết. Hai đứa đi về đi. Trời ơi. Vậy nè, làm tóc trắng lên và làm da mình đen đi là vì da mình nó có melanin, ai cũng biết hết. Để sản sinh ra sắc tố melanin để làm gì? Bảo vệ da khỏe mạnh. Những cái làn da ai mà càng ngâm, ví dụ da chị Nam Thư đi sẽ chắc chắn khỏe hơn da Trung. Thế thì đáp án cuối cùng là gì? Đó chính là vì da mình sản sinh ra melanin, còn tóc thì không. Quốc Khánh tin hay không? Đừng có bày đặt ra hiệu, tôi không có biết gì hết. 5, 4, Tin. Em tin. Dễ tin quá. Không, tại vì em nghe những lời Trung nói cũng có vẻ là khoa học. Lựa chọn của Quốc Khánh là tin những lời Quang Trung nói. Và đây là một lựa chọn chính xác. Đây, do da có cơ chế tự sản xuất ra melanin, còn tóc thì không. Da và tóc của chúng ta đều dựa vào sự bảo vệ của một hợp chất nhuộm màu có tên là melanin, có nghĩa là hắc tố. Khi ở trực tiếp dưới nắng, làn da sẽ tự sản xuất ra melanin để bảo vệ. Melanin càng được sản xuất nhiều thì da càng trở nên đen sạm. Tóc cũng chứa melanin nhưng nó rất nhỏ và nó không thể tự tạo ra melanin như da. Nên các melanin dự trữ dễ dàng bị đốt cháy và tóc mất đi sắc tố đen nên sẽ có màu nhạt và sáng hơn. Tóc chị Buka là đi nắng nhiều đó, chứ có phải nhuộm gì đâu. Và lựa chọn vừa rồi mang về một dấu O cho Quốc Khánh. Nghe lời bác sĩ Trang đi, thế nào cũng trúng rồi. Và bây giờ là lượt của Chris. Vậy chắc em sẽ chọn chị Thơ đi. Thơ. Nhưng mà chị Cẩm Thơ á, chị Buka. Buka. Lấy búa kìa. Lâu quá. Ăn búa nha. Ăn búa nha Chris. Câu hỏi dành cho Buka. Dạ. Năm 2020, chuyên trang TC Center đã công bố top đề cử 100 gương mặt đẹp nhất thế giới. Có một nữ nghệ sĩ Việt Nam cũng góp mặt trong danh sách này.
đó là ai? Trời ơi, câu hỏi cho mình luôn. Trời ơi, là em. Hả? Là em. Chương trình đến đây kết thúc, xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Thôi về. Ôi cái ngày em được đề cử em biết mà. Thật ra là giỡn thôi chứ. Giỡn đâu vui. Hãy tin chị. Cái anh người nhái này. Bu tỉnh táo không? Có tỉnh táo. Quang à. Có tỉnh táo nha, từ từ nha. Ai là người đẹp nhất à? Nam nữ nghệ sĩ BB Trần. Người nghệ sĩ được công nhận là gương mặt đẹp nhất vào năm 2020. Ở Việt Nam chúng ta thì cũng có nam và cũng có nữ. Và nam đó là Sơn Tùng MTV. Và nữ không ai khác, đó chính là Hoa hậu Trần Tiểu Vy. Nói cái gì mà Ủa, tin đi không Phú Ca. những người mà có chữ y đều đẹp cả. Sơn Tùng MTV, Đúng rồi. Hoa hậu Trần Tiểu Vy, Trần BB. Thầy Minh Nhí. Cũng có chữ y. thầy Minh Nhí, đúng rồi. Minh Nhí, Anh BB nữa kìa. BB. Tất cả những người như vậy đều đẹp. Harry. Chị Harry. Chị Harry. Bu hả? Về đổi tên Bu. Buki. Buki cái kỳ quá, Buki nghe như chó hả? Xin hỏi Chris Van tin Puka hay không? 5 4 3 2 Dạ không. 1 không tin Puka. Ủa đúng quyết đoán lắm nha chàng trai. Không Sao tin là vậy đúng chàng rồi. trai? Lựa chọn của Chris Van là không tin vào Puka. Đó là một sự lựa chọn chính xác. Vào ngày 9 tháng 6, TC Center đã cập nhật dàn ứng cử viên cho Top 100 gương mặt đẹp nhất thế giới. Á hậu Huyền My là mỹ nhân Việt đầu tiên có tên trong danh sách đề cử mới nhất của chuyên trang nổi tiếng này. Thấy chưa, những người có chữ y là đẹp hết. Rồi, một dấu ít nữa thuộc về Chris Van. Giỏi quá. Chắc chắn ngay bây giờ Quốc Khánh sẽ lựa chọn vị trí của Jun Phạm. Trong trường hợp Quốc Khánh trả lời không chính xác thì không ngẫu nhiên Chris Van có được một dấu ít mà phải tự trả lời một câu hỏi khác cũng ngay vị trí của Jun Phạm. Vậy thì được. Bộ phận nào trong cơ thể được xem là bộ não thứ hai của con người? Chúng ta bớt trời ơi khi không biết gì nha. Trời ơi, khó quá đó. Bớt nè. Mà biết không mà trời ơi. Em để anh nói chứ em nói mấy công ta kêu em khôn. Thật ra nói cái đáp án thì nó hơi kỳ, nhưng mà những lời anh nói là đúng nha. Tại nếu mà em để ý em đi qua Thái Lan chơi hoặc là với vòng vòng ở những nơi mà massage chân á, thì em thấy là cái bàn chân của mình có rất là nhiều bộ phận trên, người ta vẽ một cái sơ đồ Nguyệt đó. Nguyệt đạo. Những cái điểm huyệt khi mà mình nhức đầu nè, hay mỏi vai nè thì người ta hay thì người ta sẽ nhấn vô trong cái huyệt đó. Đúng rồi, huyệt á. Thật sự là có nha. Huyệt mà đạo. thậm chí khi mà mình đau bụng, bao tử gì á thì những bác sĩ đông y cũng nhấn vô cái huyệt bàn chân. Huyệt đạo. Thì câu trả lời của Jun Phạm. Massage chân nha BB ơi, chứ không massage đầu. Câu trả lời chính xác là đó chính là bàn chân của bàn chân. Xin hỏi Quốc Khánh tin hay không? Dạ tin. Tin. Và lựa chọn của Quốc Khánh là sự lựa chọn không chính xác. Vua Đáp án là ruột. Ruột. Ăn gì là bổ nấy đó. Ruột có hơn 100 triệu tế bào thần kinh. Đường tiêu hóa có liên kết chặt chẽ với não bộ, nên các nhà khoa học dùng cụm từ trục não ruột khi đề cập đến mối hệ của hai cơ quan này. Não bộ tác động lên các hoạt động chức năng của ruột. Ngược lại, hệ vi sinh đường ruột cũng ảnh hưởng đến vùng cảm xúc và hành vi ở não bộ. Đúng. Bản thân em đã từng đi khám bao tử và đại tràng, thì bác sĩ nói là không có được bị stress căng thẳng nhiều quá, nó sẽ bị ảnh hưởng đến ruột. Và một cái bệnh gọi là bệnh hội chứng ruột kích thích, là do mình suy nghĩ nhiều quá, stress nhiều quá, nó bị kích thích cái ruột. Bây giờ là lúc Chris Van kết thúc trận đấu nếu trả lời đúng câu hỏi ở vị trí Jun Phạm. Đây, tên bộ phim hoạt hình đầu tiên của nước ta. Mấy người chờ ơi, trả lời cho em nghe thử đi thiệt á. Mỗi người một bộ phim nè. Ba chú heo con. Chế mèn phiêu lưu ký. Không hề. Rô và thỏ.
Khi mẹ vắng nhà. Nước Việt. Cô Tiên Xanh. Chị Harry. Cô gái quăng khăn đỏ. Cái đó chuyện của nước ngoài nè. À, Tôm Cám, Tôm Cám. Chúng ta chỉ hỏi là tên bộ phim hoạt hình đầu tiên của nước ta, không hỏi là cái câu chuyện đó ở nước nào, không quan tâm. À, là phim hoạt hình đó, đầu tiên được Thật ra phim hoạt hình Việt Ê, Nam. Nu Capuchi gì đó. Rồi cái đó của Nga chị ơi. Đấy. Thật ra cái ngành sản xuất phim hoạt hình của Việt Nam mình nó chưa có phát triển nhiều, nhưng thật ra là mỗi năm vẫn có những bộ phim hoạt hình rất là hay dành cho các bé thiếu nhi. Tôi thì rất là quan tâm thật sự, tại vì tôi thích phim hoạt hình lắm. Có những bộ phim trắng đen luôn, hoạt hình trắng đen. Nhưng mà bộ phim mà đầu tiên, hoạt hình đầu tiên của Việt Nam theo như Jun nhớ là nhớ cái bàn chân nãy không? Nhớ kỹ nha. Cái này anh nói thiệt, anh không giỡn, anh không thích là kẻ đùa giỡn nữa. Tại vì cái này là liên quan tới kiến thức của anh. Đó chính là Đáng Đời Thành Cáo. Tôi chưa coi nha. Chưa bao giờ nghe tên bộ phim hoạt hình đó đúng luôn. rồi, gạt thì gạt một lần thôi chứ em cũng không gạt câu 2 chuyện lần. có nha mọi người, là con cáo đó nó bắt con gà. Tôi chỉ thấy có một con cáo đang nói thôi. Đáng Đời Thành Cáo là lựa chọn của Jun Phạm. Xin hỏi Chris Phan tin hay không? Dạ tin. Thưa quý vị, lựa chọn của Chris Phan là tin vào Jun Phạm là một sự lựa chọn khiến cho Chris Phan. VCD Boy à? Lựa chọn của Chris Phan là lựa chọn chính xác. Ba dấu ít hàng dọc. Chris Phan là người chiến thắng và bước vào vòng trong. Còn lại Khánh sẽ dừng lại và ra về với phần thưởng là 5 triệu đồng. Wow. Không có gì buồn cả. Hôm nay mình có thêm một kiến thức nữa. Đáng Đời Thành Cáo là bộ phim hoạt hình đầu tiên của Việt Nam. Vào năm 1959, nhóm họa sĩ của xưởng phim hoạt hình Việt Nam đã bắt tay thực hiện bộ phim hoạt hình đầu tiên của điện ảnh cách mạng Việt Nam. Phim được chuyển thể từ câu chuyện Con Cáo và Tổ Ong. Phim mang tựa đề Đáng Đời Thành Cáo, độ dài 10 phút. Đó, năm 1959, rất lâu rồi. Và đây là lúc chúng ta chia tay Quốc Khánh. Vỗ tay nồng nhiệt cho Quốc Khánh. Chị Harry muốn nói gì với em chị? Không, tại vì á em rất là muốn là thật sự thì em cảm thấy rất là muốn coi cái giai điệu nhảy của Quốc Khánh mà nó rất là đặc trưng. Trời ơi, mình cảm thấy đến giờ chưa coi được. Chị Harry ơi, cái điệu nhảy này không phải là một mình em biết nhảy mà Chris Phan cũng biết nhảy nữa. Thiệt luôn hả? Thiệt luôn. Bây giờ mình nhảy một cái điệu nhảy chia tay chương trình mọi người đấy mà. Mọi người cùng nhảy với em được không ạ? Ok. Thưa quý vị thân mến, trước khi đến vòng 2, chúng ta cùng đến với điệu nhảy của cặp đôi Quốc Khánh và Chris Phan. Chuẩn bị chưa? Quay trở lại với chương trình Chọn Ai Đây. Ngay bây giờ là cặp đôi chắc chắn sẽ tạo nên sự náo nhiệt và gây nhiều tranh cãi. Đó là Piu Piu và Huỳnh Uyển Ân. Trời ơi, đang giới thiệu tên Huỳnh Uyển Ân không biết ai. Kêu bé nhanh lên. Thưa quý vị thân mến, Piu Piu là quý vị biết rồi, là một streamer, là doanh nhân thành đạt. Hiện đang có một cái hệ thống bán fast food cũng như một số mặt hàng kinh doanh khác thì chưa tiện nói. Cái đó là để Piu Piu tự nói. Em có ăn bánh mì Piu Piu rồi. Em thấy sao? Dạ, ngon. Dạ em cảm ơn chị Dạ rất là nhiều, thank you chị. Còn bên phải Trường Giang đây là một cô bé rất là xinh đẹp, nhỏ nhắn và xinh xắn, là Huỳnh Uyển Ân.
chúng tôi đề nghị Harry Won ngày hôm nay phải công tâm. Đúng, em cũng đồng ý. Vì đây là em gái út của Huỳnh Trấn Thành. Anh với anh trai của em là biết nhau 10 mấy năm rồi. Lúc anh tới nhà em là em còn nhỏ xíu à. Thật, còn nhỏ xíu xíu à, mà hôm nay rất là lớn và đã là thiếu nữ rồi. Dạ. Thì nói gì thì nói, tụi anh cũng làm việc với... Ở đây tất cả mọi người đã làm việc với Trấn Thành rồi. Dạ. Thì hôm nay thành bại hay không là do cách người anh của em ăn ở. Hợp đấy. Vậy thì em sẽ chết. Thì hôm nay em có chị dâu của em ở đây. Dạ. Thì em có hay nói chuyện với chị dâu em không? Dạ Sương Sương. À Sương Sương. Thì em hiểu chị dâu em nói gì không? Dạ hiểu. Vậy thì thành công rồi. Chị dâu em mà sao không hiểu được. Đúng rồi. Biu ơi. Lâu lắm rồi mới gặp lại đó. Dạ vâng, đúng rồi. Như chị nói rất là đúng. Lâu lắm rồi em mới lại đi đến một cái trường quay lớn như thế này gặp. Cái câu của Puka là câu rất ý nghĩa nha. Biu ơi, lâu rồi mới gặp lại nên mình gặp lại lâu lâu tí. Em sẽ cố gắng, mình sẽ dài dài một xíu. Không, nhưng mà mình hơi bất ngờ xíu là lúc mình coi streamer của Piu Piu thấy giọng cao lắm mà người ta bay lắm. Sao giờ ở đây nói giọng sao nó chậm chậm. Cái đó là công việc để tạo ra cái sự gọi là phấn khích khi làm streamer. Còn cái này là cuộc sống đời thường chứ chẳng lẽ em biết thấy cổ tay nào. Đúng rồi, nó cái giọng đó. Và thưa quý vị thân mến, chúng tôi xin nói luôn với quý vị là nãy giờ là nói vui thôi, bởi vì chúng tôi sẽ chơi một cách công bằng. Còn quyền chọn Harry hay không là quyền của Ân nha. Còn Biu Biu muốn chọn ai cũng được. Dạ. Cũng nên chừa Harry ra. Dạ, đó. Okay. Dù gì cũng là gia đình ta. Dạ vâng, ok em nhớ. Thì đó, Hứa Minh Đạt đã từng chơi chương trình này rồi. Căng thẳng, đấy là căng thẳng đấy. Đó, căng thẳng. Em sẽ cố gắng để xem gửi mặt trọn vàng một ai đó để sẽ giúp em đi vòng trong. Ủa nhưng mà Biu là cái gì cũng có hết rồi mà có nàng thơ chưa? Sao ai cũng vậy hết vậy ta? Ê quá. Số nào cũng gạ mà không được ai. Quý vị thân mến, Biu Biu thì chúng ta cũng hay gặp và hay nói về Biu Biu nhiều. Còn Ân thì ít gặp hơn ha. Dạ. Thì mình có thể giới thiệu một tí về công việc hiện tại. Dạ, vậy thì trước tiên cho em xin chào anh Giang. Anh chào mấy anh chị trong chung cư. Em tên là Huỳnh Uyển Ân, hiện đang là mầm non nhí của làng điện ảnh Việt Nam. Đó là mình đang chuẩn bị học để tham gia luôn một cách chính thức. Dạ, lén lén được 2 phim rồi. 2 phim, và phim nào mình giới thiệu luôn? Dạ, phim Oppa Phiền Quá Nha và phim Đôi Mắt Âm Dương. Bây giờ anh hỏi nha. Anh hỏi em sợ. Không, cái này hỏi nghiêm túc. Dạ. Anh hai của em có dạy em diễn xuất không? Dạ, anh hai thì không dạy diễn xuất. Tại vì anh hai đi quay rất là nhiều, ngủ anh còn không có thời gian nữa mà thời gian để anh dạy cho em. Bữa nào em nói anh hai, anh có thể vì em nghỉ một ngày để dạy cho em không? Dạ chưa. Tại vì anh ngày quay của anh nhiều tiền quá mà không dám xin. Không, dĩ nhiên em có thể đi học bên ngoài được, nhưng mà Trấn Thành dạy sẽ nhanh hơn. Cái này không được đâu anh ơi. Nhưng mà em thì hơi nghĩ khác nha anh. Em nghĩ là gia đình với nhau là không nên dạy với nhau. Tại vì nó dễ bị nóng tính lắm. Đúng rồi, dễ bị nóng tính. Bây giờ ai sẽ là người bước đi đầu tiên? Chắc là để dạ vâng. Dạ không, dạ không. Dạ không. Lady first. Không. Anh đi trước đi. Chấp anh á. Chấp luôn. Chấp đó. Đồng ý không? Điều gì làm cho em Thế thoải đó, mái nào? anh đi trước đi em mới thoải mái, em đi đậu em sợ lắm. Rồi, ok. Vỗ tay. Thưa quý vị, như vậy là Huỳnh Uyển Ân mong muốn là anh Biu Biu đi trước để cho em nó học hỏi kinh nghiệm. Dạ, ok. Biu sẽ chọn. Ok, em xin được phép chọn anh Lê Dương Bảo Lâm ạ. Lê Dương Bảo Lâm. Wow. Vỗ tay. Thưa quý vị thân mến, vòng 2 đến được phép bắt đầu. Câu hỏi dành cho Lê Dương Bảo Lâm. Một khuôn miệng thật là xinh đẹp, chuẩn bị. Ghê quá. Ghê quá. Ông Lâm như người ruồi á chứ không phải là Deadpool. Trong chuyến đi đầu tiên của mình sang bán cầu Tây, Christopher Columbus lần đầu nhìn thấy ớt đã gọi nhầm ớt là gì? Chisu, Chisu. Thơm ngon bùng vị.
gì? Là ông gọi lộn vậy đó. Là ông Columbus ông gọi vậy hả? Đúng rồi, ông không có biết trái ớt thì bây giờ ai cũng biết trái ớt hết. Nhưng mà lần đầu tiên mà ông thấy trái ớt, ông tưởng là Chinsu. Lúc đó chưa có Chinsu. Không, là cái tên của tiếng của cái người ở Tiếng nước đó. Tiếng nước đó, dạng như vậy. Ông nói tên gì? Ông nói tên gì? Columbus. Mẹ ông tên gì? Arabus. Đó là có nghĩa là ông là một nhà thám hiểm, ông đi hết nước này tới nước kia luôn, mà lần đó ông không biết trái ớt. Thế là ông đến cái làng nọ thì người dân ở đó mới nấu đãi cho ông một món ăn được mang tên là gà tìm ớt hiểm. Ông ăn gà xong cái ông húp nước, xong rồi ông nhai cái trái ớt hiểm. Cái cảm giác của ông nó bùng vị, nó hơi cay cay, nó the the trong miệng. Thì ông không biết cái đó là cái gì mà ông lộn, ông nói là tiêu. Không, là ông tưởng là trái ớt là cái tiêu, ông kêu là tiêu. Wow. Đó là lựa chọn cuối cùng. Nhưng mà đơn giản vậy trời. Thì nó cay cay giống nhau, ông bị lộn thôi. Đó là ông ấy nhầm tưởng trái ớt là tiêu. Hột tiêu. Xin hỏi Piu Piu tin hay không? 5 ớt với tiêu làm sao mà lộn được? 4 gừng cũng cay. 3 2 không tin. Không tin. Trời ơi, tin cho được. Quá ghê á. Piu Piu không tin. Có tại vì là cái câu chuyện của anh nó dài quá. Dài đâu, tao cho ngắn gọn kìa. Mấy bữa phải dài hơn kìa. Nay là bị cắt bớt rồi đó. Ok. Tao tin tao mắc gì quạo. Cứ dở cái thối nó ra hoài à. Lựa chọn của Piu Piu là không tin vào Lê Dương Bảo Lâm rằng trái ớt tại sao lại lộn sang tiêu. Đó là một sự lựa chọn, thưa quý vị, là không chính xác. Dựa. Không ngờ Lâm nó đúng. Vậy là anh Lâm giận có lý do. Christopher Columbus đã gọi nhầm quả ớt cay là tiêu do vị cay của nó, bởi ông nghĩ rằng nó có liên quan đến hạt tiêu đen. Cay cay giống nhau. Và nghiễm nhiên một dấu X đã thuộc về Huỳnh Uyển Ân. Thấy chưa? Thấy không? Chiến thuật ghê không? Chiến thuật là để người ta sai đi thì mình tự có. Đúng là con nhà ngồi. Ghê con nhà ngồi khủng khiếp. Bây giờ chúng ta có nhiều sự lựa chọn vì đây là vị trí trung tâm. Em sẽ chọn vị trí nào? Em ơi, nãy giờ chị không có bán được gì hết trơn. Nãy giờ đây ai cũng trả lời hết. Con chị không ai chọn chị ơi. Chị Harry đang ế đó. Đi chị ế quá. Không sao đâu. Ân ơi chọn chị đi. Chị ngồi đây từ sáng tới giờ. Sao vậy? Em à, mà người ta nói rồi, bụt nhà không thiên. Cân nhắc câu đó nha bé nha. Tuyệt vời. Đúng rồi. Tự nhiên bữa nay em có giá dễ sợ. Nhưng mà chị Harry không ế đâu, chị còn có anh Xìn mà. Có anh Xìn mà. Em sẽ chọn cô bé xuất sắc. Em sẽ chọn người đàn ông Quang Trung. Trời, bé là Quang Trung là sự lựa chọn. Chà, câu này rất khó cho Huỳnh Uyển Ân, bởi vì chưa chắc là Trung sẽ biết. Dạ. Theo số liệu từ Hiệp hội Mì ăn liền thế giới, viết tắt là WINE, năm 2018, trung bình một người Việt Nam tiêu thụ bao nhiêu gói mì trong một năm? A là 48, B là 55 và C là 63. Trời ơi, tao đo được ta. Em biết luôn. Trời, giỏi vậy. Trời ơi, nhắc đến mì gói thì có ai rành bằng sinh viên. Mà em cũng từng trải qua thời sinh viên rồi. Sao? Em là giàu trong trứng. Em có nhà trà báo. Em cho em được kể về quá khứ sinh viên cơ cực của mình. Để em nó kể. Ngày xưa á, em rất là thích ăn mì gói đó, nhưng mà em tự thấy là cơ thể em càng ngày càng ốm yếu dần, tại vì chỉ có mì gói thôi à, không có đủ chất bổ đó, cho nên là em bắt đầu mới tiết kiệm lại. Trung bình á, một em hoặc là mấy bạn sinh viên chung lớp với em á, ăn một tuần khoảng một gói mì thôi đó, mà một năm mình có 52 tuần thì coi như là 52 gói đi. Nhưng mà khoan, cái dịp Tết một tháng đó em ăn thịt hộp vịt không à, cho nên là coi như trừ 4 tuần của Tết ra thì là còn khoảng 48 tuần, thì em tính trung bình ra là khoảng 48 gói mì trong vòng một năm là chính xác. Cảm ơn em. Dạ. Con số của Quang Trung là 48. Huỳnh Uyển Ân, Mặt bé hay thương gì đâu. thân mến, có gì đâu khóc. tin hay không? 5 4 3 2 1. Em trả lời tin hay không? Em không tin. Không tin vào Quang Trung. Đồ giả dối.
Tôi cũng có quá khứ. Em không tin là vì em nghĩ là gọi là sao ta, khi mà mình đánh lụi trong chọn á, thì em thấy có hai số lẻ mà nó có một cái số chẵn 55. À, tức là 48, 55 và 63. Em đánh lụi. Nếu đánh lụi thì đánh 55. Sự lựa chọn của Huỳnh Uyển Ân, thưa quý vị, không tin Quang Trung là sự lựa chọn chính xác. Wow, hay quá. Lương gạt người ta, lương gạt. Khác là 55. Hay Nhỏ em học giỏi lắm. Nhỏ học giỏi lắm hả? Tụi lại nó sẽ nhiều hơn sao mấy? Vào năm 2018, dân số Việt Nam là 95 triệu người. Trung bình một người Việt ăn gần 55 gói mì một năm, cao hơn cả quốc gia dẫn đầu về lượng tiêu thụ mì gói là Trung Quốc 31 gói, Indonesia là 46,4 và Nhật Bản là 45,8. Thưa quý vị, một dấu ít nữa thuộc về Huỳnh Uyển Ân. Đúng ghê luôn. Anh là nhớ tên em suốt đời luôn á. Tên em đọc phải bẻ miệng. Huỳnh Uyển Ân. Mỗi lần ghi nghe như những gì Hồng Kông khó. Và Biu Biu, còn chờ gì nữa? Quỳnh Lập. Em sẽ chọn chị Nam Thư. Nam Thư. Đấy là chắc chắn rồi. Chắc chắn phải chọn để Chắc chắn rồi. Thế người ta lịch sự không? phải chọn để chặn cái đường đúng rồi thành công của Uyển Ân. Câu hỏi dành cho Nam Thư. Cái này trước khi đến câu hỏi câu trả lời là em rất tin chị đấy. Bởi vì chị là MC của một chương trình rất là đặc biệt của em trước đây, nên là em sẽ tin chị đấy. Câu này không cần tin hay không tin luôn, tự em sẽ biết đáp án. Tại câu này dễ. Câu này chúng tôi đọc xong Nam Thư có quyền không nói gì cũng được. Không nói gì cũng được. Trời ơi, chị mời Chi Chi. Trời đi chứ. Đừng làm vậy. Anh mình để hình Quỳnh Lập chỗ này là được rồi. Thôi được rồi mọi người. Vì sao anh nói là Thư có quyền không trả lời cũng được? Nghe nội dung là sẽ biết. Có thể sinh hai em bé giống hệt nhau về ngoại hình. Có nghĩa là gì? Sinh đôi. Nhưng khác nhau về giới tính không? Trời ơi. Mời Nam Thư. Được không? Rất là dễ dàng, thật sự rất là dễ dàng. Có. Chắc chắn. Trời ơi, showbiz chúng ta có một ca cơ mà. Em không biết à? Ai đấy, BB Trần có một người em sinh đôi, lấy vợ sinh con ở dưới quê y chang BB Trần. Có thể có trường hợp nó xảy ra. BB Trần. Ví dụ là BB Trần. Đừng buồn Nam Thư, để chỉ là nói vui thôi mà. Đúng rồi. Dạ không ai hố buồn thôi. Thích mà đúng không? Thích mà. Buồn làm gì khóc? Em thích mà. Chị Quỳnh Lập quên chị Nam Thư. Xin hỏi Biu Biu là tin hay không? 5 4. Có. Chắc chắn BB Trần có một người em sinh đôi, lấy vợ sinh con ở dưới quê y chang BB Trần. Trời. Em không thay đổi, đấy là em sẽ tin chị Nam Thư. Mình nói chuyện xíu đi, mình tâm sự xíu đi. Tâm sự đi, vậy chết rồi. Hãy dùng, chúng ta có 10 phút tâm sự với Biu Biu. Biu Biu tin Nam Thư. Ủa sao mọi người nghĩ rằng là một người Biu Biu sai? Sai rồi. Mọi thứ đều có thể khoa học mà nhiều cái điều bí ẩn lắm. Và lựa chọn của Biu Biu tin Nam Thư là một sự lựa chọn không chính xác. Đáp án là không thể. Cặp song sinh giống nhau về ngoại hình, nghĩa là chúng bị tách làm hai từ một phôi thai, nên chắc chắn chúng phải có cùng giới tính. Tức là sinh đôi cùng trứng đó. Ok. Biu à, chị là một ví dụ rất xàm khi chị đưa BB Trần vào ví dụ thì em phải dù sao là mình đã tin nhau, điều rất quan trọng. Xe tối rồi hả? Đợi xíu nha. Như vậy là không chính xác. Nhưng Ân không ngẫu nhiên mà Ân có một vị trí dấu ít từ Nam Thư mà phải trả lời một câu hỏi ngay vị trí đó. Mình phải tự trả lời. Bây giờ là câu hỏi kỳ lân châu Á là tên gọi khác của loài động vật quý hiếm nào? Mời Nam Thư. Sao mai trời hết giờ? Trời. Không biết đâu trời. Không ai biết luôn. Thì bây giờ mình chỉ phân tích rất là ngắn gọn thôi. Kỳ thì phải có sừng. Đó, bây giờ mình phải khoanh vùng lại tất cả những con nào có sừng. Hiểu không? Kỳ mà có sừng nữa. Và theo cái mà kiến thức của chị mà chị biết được đó, thì cái con đó là cái con nai gấm. À, tức là nai có những cái đốm. Đó, gọi là nai gấm, là cái con đó là cái con mà được gọi là kỳ lân. Con nai gấm là con gái hả chị?
Nai gấm là 5 con gái hả? Đáp án của em là nai gấm. Nai gấm. Nhưng mà Kỳ Lân là một sừng mà, con nào có 2 sừng đâu có được, đúng không? Kỳ Lân là một sừng mà. Nhiều khi ta ví von thôi. Chứ con Kỳ Lân là con không có thật. Bây giờ con chỉ ra con nào một sừng nữa coi. Con nào nha. Con nào bình thường, tê giác bình thường. Con trai ở ngoài chúng ta bàn hay sao? Xin hỏi Huỳnh Uyển Ân tin hay không? 5 4 3 dạ 2 không. Trời ơi. Mọi cái lý giải đều hợp lý khi chưa có đáp án. Trời ơi, đúng rồi đó, anh em nó còn đúng luôn đó. Đúng rồi, anh em nó đúng rồi, nó câu hợp lý. Nếu như đây là sự lựa chọn chính xác của Ân thì cô ấy mang về một dấu ít nữa và chỉ với 3 câu thôi. Thì quý vị cũng biết, mọi người cũng biết, kinh doanh là một công việc cần nhiều thời gian. Phiêu lại về chuẩn bị cho cái dự án của mình. Piu Piu hiện tại đang quản lý chuỗi hệ thống bánh mì Piu Piu. Và hiện tại Piu Piu đang bị mất thời gian với chương trình này. Piu Piu lâu lắm mới quay lại chơi tham gia một game show, vậy mình nên giao lưu nhiều chút xíu. Trường Giang cũng đã từng mời Piu Piu mà tại vì cô ấy bận việc quá và hẹn một dịp khác. Thì ngày hôm nay chúng ta đã đến với nhau, gặp nhau rồi thì mình cũng chia sẻ với nhau một tí. Dạ. Là dạo này thấy em gầy đi. Dạ. Vì là công việc kinh doanh hả? Công việc là một cái và cái tình hình nói chung là cũng phức tạp chung của xã hội trên thế giới thì cũng làm cho mình phải suy nghĩ rất là nhiều. Cái mệt mỏi chung thôi, không sao cả. Không sao cả. Thế thì có người đã chia sẻ đớn đau, buồn tuổi chưa? Dạ rồi ạ. Xin chúc mừng cho Piu Piu. Rồi ok, cảm ơn anh. Thôi về là đúng rồi. Về đi, về lo gia đình, lo cái công việc này kia đi. Đó, ghen hay gì anh? Ghen kỳ quá à. Thưa quý vị, lựa chọn của Huỳnh Uyển Ân là không tin vào năm thư. Lựa chọn của Ân là một sự lựa chọn chính xác. Wow. Đáp án phải là sao la. Sao la, một trong những loài thú hiếm nhất trên thế giới. Sao la được những nhà bảo tồn Đông Nam Á coi là báu vật, sinh sống ở vùng núi rừng hẻo lánh dãy Trường Sơn tại Việt Nam và Lào. Sao la có bộ lông màu nâu sẫm, sừng sao la dài và mảnh dẻ hướng thẳng về phía sau và có thể dài đến 51 cm. Ủa như trước giờ chơi thấy Piu Piu về nhanh nhất phải không anh? Đâu, nhiều người sau vài câu về lắm. Như vậy là Huỳnh Uyển Ân sẽ bước vào trong để gặp Chris Phan Văn Chris. Còn Piu Piu thì dừng lại với tiền thưởng là 5 triệu đồng. Cảm ơn chương trình và cảm ơn các anh chị cố vấn ạ. Cũng không có gì cả, chỉ là một cuộc dạo chơi thôi. Chúng ta lại về với bánh mì, lại về với những dự án và chúc cho Piu Piu sẽ thành công với những dự án tiếp theo. Bye bye. Thưa quý vị, cuộc sống của chúng ta là vậy, chợt đến rồi chợt đi. Như một cơn gió, như một cơn gió. Thưa quý vị, Chris Phan sẽ đối đầu với lại Huỳnh Uyển Ân và chúng ta sẽ nghỉ giải lao vài phút trước khi đến với cuộc đối đầu này. Cảm ơn quý vị. Tương ớt Chinsu, vạn món ngon bùng vị. Thưa quý vị thân mến, cặp đôi đối đầu ngày hôm nay là Chris Phan và Huỳnh Uyển Ân. Ai sẽ là người đi trước? Anh đi trước đi. Lại chiến thuật anh đi trước đi. Em nó mong muốn là anh đi trước thì anh có đồng ý không? Quyết định luôn, one to see. 3, 2, 1. Thắng quyết định. Anh đi trước đi. Phải chấp nhận. Thắng có quyền, lựa chọn ai? Tại vì chị của em mặc bộ đồ đẹp quá mà nãy giờ không ai chọn hết. Ế quá trời. Vậy Harry. Chris Phan chọn Harry không phải vì thích Harry mà đó là chiến thuật. Đúng rồi, em cũng nghĩ vậy. Vì sao? Để bé Ân chọn là Harry sẽ giúp đỡ nên chọn đầu. Dễ sợ thiệt. Hay thiệt. Và những người toan tính với gia đình nghệ sĩ cũng sẽ thất bại. Ai sẽ chiến thắng trong cuộc đối đầu này? Vỗ tay để chúng tôi tiếp tục.
sau đây là câu hỏi dành cho Harry Won. Wow wow wow. Câu hỏi này ảnh hưởng tới một gia đình. Bộ phim truyền hình đầu tiên Trấn Thành tham gia tên là gì? Em nhớ không Nguyễn Ân? Em nhớ chị. Nhớ không? Nhớ hả? Đầu tiên nha là nhiều khi anh đóng 1-2 phân đoạn đó. Phim truyền hình Đúng nha. vậy. Bây giờ em cũng là vợ của người ta cũng được hơn 3 năm rồi. Chris cũng biết là anh chị rất là yêu thương nhau và hay tâm sự với nhau. Mỗi lần tâm sự là tới 4-5 giờ sáng. 4-5 giờ sáng Là chuyện rất là bình thường. Và chính vì điều đó cho nên anh ấy lập nghiệp như thế nào và anh đã gặp gỡ với những người như thế nào. Chính vì điều đó cho nên Harry mới biết được là anh ấy tham gia phim truyền hình đầu tiên tại Việt Nam là cái gì. Năm đó là năm 2007. Tên phim là Cổng Mặt Trời. Ủa phải phim này Jun biết nhưng mà không biết là có anh Thành có đóng vai gì? Quần chúng hả? Vai là Bá. Phim Cổng Mặt Trời, nhân vật tên là Bá năm 2007. Đó là lựa chọn của Harry Won. Xin hỏi Chris Phan tin hay không? Tin. Lộn Bá thắng rồi. Lựa chọn của Chris Phan là tin những lời của Harry Won vừa nói. Vì sao? Họ là vợ chồng, họ hiểu nhau nhiều quá. Hoặc là họ không hiểu nhau gì cả. Hoặc là cái điều đó điều xa xưa. Nhiều khi Trấn Thành còn chưa nhớ được cái vai đầu tiên Trấn Thành đóng phim truyền hình mà. Bây giờ hỏi anh phim truyền hình đầu tiên cũng không nhớ đâu. Vì có nhiều phim mình đóng một phân đoạn như Dạ nói không nhớ nổi. Lựa chọn của Chris Phan là tin vào Harry Won. Và đó là một sự lựa chọn không chính xác. Trời ơi. What? Bá là đúng mà anh. Harry Won nói là hai vợ chồng hay tâm sự tới 4-5 giờ sáng. Anh nghĩ là mình chuyển qua tâm sự tới 8 giờ sáng này sẽ hiểu hơn nha. Đáp án là Đời Cần Có Nhau, vai Bá 2007. Chỉ bị lẫn lộn thôi. Lộn rồi. Và như vậy mình sai rồi. Một dấu ít thuộc về Huỳnh Uyển Ân. Nó đang đi cái đường giống như hồi nãy ở vòng 2. Không, em cố tình sai thôi, em cố tình nhưng mà em nghĩ là Ân ơi, em có biết là cái vai mà đầu tiên chồng chị tham gia là gì không? Anh đóng cái vai gì mà anh bán bông á chị? Bà em biết phim đó luôn, tên phim đó luôn hả? Dạ không nhớ. Rồi, bây giờ em sẽ lựa chọn một vị trí. Chị Dạ. Hay quá. Lam Vĩ Dạ. Trời ơi, tôi sợ quá, lỡ bé nó trả lời sai anh Thành không có làm việc với tôi nữa đó. Của em. Đây, câu hỏi dành cho Lam Vĩ Dạ. Tại sao phụ nữ Ấn Độ xưa điểm một chấm đỏ giữa hai hàng lông mày? Ngày xưa mình coi phim kiếm hiệp á, cái bộ phim mà Cô Long Dương Quá, thì lúc đó đó cô Long có một nút ruồi đỏ ở tay. Chu sa. Thì cái nút ruồi đó tượng trưng cho việc trong trắng của người con gái. Và khi mà cô Long bị thất tiết thì nó không còn cái nút ruồi đỏ đó nữa. Ấn Độ cũng vậy. Cái nút đỏ ở trên trán này nó tượng trưng cho cái sự trong trắng của người phụ nữ. Nghĩa là những ai mà có gia đình rồi thì sẽ không còn cái nút đỏ trên trán nữa, mà nó thay bằng cái nút màu khác. Có thể là màu hồng, màu xanh hoặc là màu gì đó họ thích. Đó, màu đỏ sẫm hơn chị. Hoặc là đỏ sẫm hơn, ví dụ vậy. Chị Dạ, em nghĩ chị ngưng nói đi chị Dạ. Con bé nó cười vô mặt chị mà kiểu mặt xạo quá. Không, cái vụ đó thì tôi biết, còn cái vụ mà lấy chồng xong đeo màu gì tôi đâu có để ý. Nói chung là nó cái vết đỏ ngay trán tượng trưng cho sự trong trắng của người phụ nữ Ấn Độ. Trong trắng hay là chưa lấy chồng khác nhau? Chưa lấy chồng. Ủa mà sao thấy mấy bà già cũng có? Đúng rồi, bà già cũng có mà. Cũng có màu đỏ mấy bà già. Mấy bà già. Anh Hiếu ơi, hợp tác anh ơi, có những người tới già vẫn chưa có chồng. Tới già vẫn chưa có chồng. Tức là bây giờ cho rằng cái màu đỏ chính giữa hai hàng lông mày là dấu hiệu nhận biết người phụ nữ ở Ấn Độ chưa có gia đình. Đúng. Xin hỏi Ân tin Lâm Vĩ Dạ hay là không? Dạ không tin. Em cũng có coi một vài phân của Cô Dâu 8 tuổi thì mấy cô già già vẫn còn cái nốt ruồi đỏ, chứ không phải là liên quan tới chồng hay không chồng gì đâu. Nút ruồi đỏ là tại vì giờ chưa có chồng thì có nút ruồi đỏ. Mấy bà mẹ đồ đó anh. Mấy bà mẹ tức là đã có con rồi. Nhiều khi có con mà không có chồng. Trời ơi, bé này cười ngộ ha. Bé như là bé yêu quái trong phim Tài Thiên á. Sự lựa chọn của Huỳnh Uyển Ân là không tin vào Lâm Vĩ Dạ. Đó là sự lựa chọn chính xác. Cái chấm đỏ giữa hai hàng lông mày là để báo đã có chồng và đang sống hạnh phúc. Quá phụ không được phép làm điều này mà phải mặc đồ đen tượng trưng cho sự mất mát. Tuy nhiên, theo đà phát triển của xã hội, phạm vi phụ nữ được điểm nốt ruồi may mắn cũng được mở rộng.
bao gồm cả trẻ em, những cô gái chưa chồng và thậm chí là đàn ông. Và một dấu ít nữa thuộc về Huỳnh Uyển Ân. Vị trí phải chọn đó chính là nàng thơ BB Trần. Sao luôn đi. Mình chính xác thì mình có một dấu O vị trí BB Trần. Không chính xác thì mình không ngẫu nhiên được, mà mình phải trả lời ngay vị trí đó. Câu hỏi này dễ thương. Tại sao trong những bức ảnh thời xưa mọi người hầu như không hề cười khi chụp ảnh? Trời ơi! Có thể là thời xưa quảng cáo á, nó không có mạnh như bây giờ. Cho nên sẽ không cần nụ cười đẹp. Người ta không cần phải chụp hình phải cười. Với lại ngày xưa cũng không có những cái mà gọi là găng sứ giống như anh không. Anh nào? Giống như nhiều người, giống như mọi người thì người ta cũng không nhất thiết mà phải cười, phải khoe răng. Và cái thời điểm đó có một cái định nghĩa về cái đẹp á, là không nhất thiết cười là đẹp. Chỉ cần để cái mặt mình lên hình vậy thôi là đã đẹp. Đó, mình có sao để vậy, hoặc là có chút biểu cảm hay là cười nhẹ thôi, chứ không ai mà cười tươi hết. Cho nên là em nghĩ là cái khái niệm về cái đẹp của người ta thời điểm đó là cười để chụp hình là nó không có đẹp bằng là để bình thường. Không phải đâu, theo em biết là hồi xưa chụp hình lâu dữ lắm, một tấm hình là mất 1-2 tiếng á. Đó. Mới đầu người ta vẫn cười nhưng mà đứng hoài chưa chụp quạo không cười nữa. Thì bây giờ tới Chuân, mời anh Chuân. Không, lý do của anh rất là đơn giản là bởi vì khi mà chụp hình á, em có coi phim Hồng Kông xưa không, là nó có đùng một cái nổ, đa số là người ta giật mình. Nên thôi người ta người ta giật mình thì người ta lúc chụp là nó vậy đó. Nhưng mà tại vì lỡ cười cái giật mình cái rất là ghê. Nên mọi người cứ giống như đang cười nè, đúng không? Đang cười chụp hình cái nổ cái cho nó quạo lúc đó đúng không? Thật ra là có nhiều lý do, nhưng mà theo em á, giống như là em nói á, cái định hướng về cái đẹp của người ta ngày xưa là người ta không có cần nhất thiết phải cười. Mỗi thời đại nó sẽ là một cái định hướng cái đẹp riêng. Cho nên là nghĩa là ngày xưa theo em là như vậy. Để nói ngắn gọn như vậy hiểu là do khái niệm về cái đẹp anh. Cười không đẹp bằng để mặt bình thường. Rồi, Chris thân mến, tin hay không? Dạ tin. Tin vào BB Trần. Đây là một sự lựa chọn. Không chính xác. Ủa gì kỳ vậy? Do công nghệ chụp ảnh còn thô sơ, cần phơi sáng rất lâu. Chính vì thế họ buộc phải giữ nguyên khuôn mặt trong suốt khoảng thời gian chụp ảnh để có được tấm ảnh hoàn hảo nhất của mình. Còn một lý do đặc biệt hơn nữa, khi chúng ta không cười, tất cả đường nét trên khuôn mặt sẽ được thể hiện rõ nét, mang giá trị nghệ thuật cao và sâu sắc hơn. Như vậy là Huỳnh Uyển Ân có cơ hội kết thúc vòng này nếu như trả lời đúng tại vị trí BB Trần. Câu hỏi sau đây: nước ta có bao nhiêu công viên địa chất được UNESCO công nhận là công viên địa chất toàn cầu? Trời ơi, cái câu khó. Cái câu mà thấy khó liền luôn á. Thà như hỏi em công viên em còn biết là Đầm Sen, Suối Tiên. Chứ bây giờ công viên địa chất phải không anh? Nhưng mà nói về công viên địa chất thì cái này anh cũng có nghiên cứu, anh cũng biết là Việt Nam mình đã được công nhận ở 2 công viên. Một là ở Đắk Lắk là một cái, còn một cái nữa là ở Cao Bằng. Công viên tên gì em? Địa chất là thì có đó cái anh, gì một trọng? cái ở Đắk Lắk còn một cái ở Sơn. Không có tên hả? Dạ không. Lựa chọn của BB Trần là 2. Và Huỳnh Uyển Ân thân mến, chúng ta có cơ hội kết thúc vòng này. Tin hay không tin? Em không tin đâu. Vì sao? Anh mới nói là thà hỏi công viên nước anh còn biết, chứ hỏi mấy này anh không biết. Xong rồi anh kêu là anh mới tra gì đó. Rồi anh tao mà cái hồi nãy anh mới kêu anh có nghiên cứu nữa. Anh lộn xộn quá à. Anh lộn xộn quá. Em nói cho này em thấy nãy giờ nha Việt Ân á, nãy giờ không tin ai hết luôn. Nãy giờ cái gì cũng không tin á. Vì em nó quá rành showbiz rồi. Không những không tin mà còn cười vô mặt mọi người nữa. Cái kiểu của bé Ân là như nè. Diễn vai diễn với tôi. Hóa ra là vậy. Huỳnh Uyển Ân không tin vào BB Trần. Vì sao? Cô ấy nói là không biết, công viên nước thì biết rồi, sau đó em có tra rồi. 2 ở Đắk Lắk, Đắk Nông rồi gì đó, Cao Bằng, cho nên lộn xộn quá. Nếu em lựa chọn chính xác là dấu chấm hết cho bên mình. Còn nếu mình lựa chọn không chính xác thì Chris sẽ có một dấu O tại vị trí của BB Trần, dấu đầu tiên. Đây là sự lựa chọn. Chính xác. Tạm biệt Chris Misa nha. Rồi. Đáp án phải là con số 3. Ngày 7 tháng 7 năm 2020 tại trụ sở UNESCO tại Paris, công viên địa chất Đắk Nông trở thành công viên địa chất toàn cầu thứ 3 ở Việt Nam, sau công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn, tỉnh Hà Giang, và công viên địa chất toàn cầu non nước Cao Bằng.
tỉnh Cao Bằng. Cho đến trước kỳ họp xét công nhận này, trên thế giới chỉ có tổng cộng 147 công viên địa chất toàn cầu UNESCO ở 41 quốc gia. Và như vậy là Huỳnh Uyển Ân là người duy nhất bước vào vòng cuối cùng của Chọn Ai Đây buổi tối ngày hôm nay. Chris sẽ dừng lại với tiền thưởng là 8 triệu đồng. Thưa quý vị, chúng ta cùng giải lao cùng chạy lại. Tương ớt Chin Su, vạn món ngon bùng vị. Thưa quý vị, đây là vòng cuối cùng của Chọn Ai Đây buổi tối ngày hôm nay. Huỳnh Uyển Ân đã xuất sắc đến vòng cuối cùng. Và bây giờ cô ấy sẽ có một câu hỏi duy nhất, chọn một vị trí duy nhất và tin hay không tin vào nghệ sĩ đó. Hiện tại em đang có trong tay 10 triệu đồng. Nếu như chiến thắng, em sẽ được cộng thêm số tiền mà cái người nghệ sĩ em chọn đang giữ trong phong bì. Hãy chọn vị trí. Nãy có chọn anh Hiếu chưa? Em định chọn chị dâu mà nãy anh BB nói cũng đúng là anh Hiếu nãy giờ không ai chọn, anh chân tội nghiệp anh quá. Rồi, hãy chọn thế nào? Dạ, chọn anh Hồ Quang Hiếu. Hồ Quang Hiếu. Hoàng tử tiễn đưa. Câu hỏi dành cho Hồ Quang Hiếu. Tại Iceland có một sinh vật chỉ tồn tại trong viện bảo tàng mặc dù chúng không hề bị tuyệt chủng. Đó là con gì? Con vi khuẩn. Nha, ở đâu cũng có. Đây là câu hỏi mẹo. Chúng tôi hỏi Hồ Quang Hiếu. Ủa vậy Iceland thì em có đi rồi, thì cái chỗ đó nó giống như là băng á anh. Thường có gấu Bắc Cực rồi cá voi xanh, chim cánh cụt, nó mấy con toàn là bên xứ lạnh không à. Thường là lạnh quá thì con muỗi á nó không có sống được, nên người ta quyết định á, người ta sẽ trưng trong bảo tàng con muỗi đó giống như là một cái vật quý giá rồi đó. Tức là lạnh quá thì con muỗi sống được nên phải để trong bảo tàng thì không có lạnh thì mới sống được. Dạ. Xin hỏi là tin hay không tin? Cả gia đình, cả dòng họ đang xem mình. Tin. Tin. Và đáp án của chương trình tin vào Hồ Quang Hiếu, gương mặt ngây thơ, là một sự lựa chọn. Chính xác, chính xác. Tại Iceland, muỗi không có nơi để sinh sản. Hệ sinh thái tại quốc gia này có 3 chu kỳ đóng và tan băng chín trong năm. Khi mùa hè tới, nhiệt độ ấm lên, băng tan là lúc muỗi đẻ trứng vào những ao cạn. Nhưng do các chu kỳ này diễn ra liên tục và rất ngắn, những ấu trùng muỗi chưa kịp trưởng thành thì thời tiết đã trở lạnh khiến các ao cạn lại đóng băng và hạ gục chúng. Thế nên là chúng không thể nào tồn tại được ở môi trường tự nhiên bên ngoài. Người ta đem vào trong viện bảo tàng để người ta cho nó sống và nghiên cứu. Như vậy là hiện tại Ân đã có trong tay là 10 triệu đồng và kèm theo một giá trị tiền thưởng trong phong bì của Hồ Quang Hiếu. Quan trọng là bao nhiêu? Trong các phong bì xung quanh Hiếu là có Buka và Nam Thư, là hai vị trí gần nhất. Em muốn chọn đổi trong hai vị trí đó không? Dạ không. Không. Dạ. Con bé này nó không tin ai ha đi nhờ. Chán thiệt. Con bé này nó không tin ai ha đi nhờ. Không tin ai cả. Buka. Dạ. Mời mở phong bì. 10 triệu, 10 triệu, 10 triệu. 3 triệu. Cũng cao à. Nhưng mà biết đâu Hiếu 4 triệu hoặc là 10 triệu thì sao? Nam Thư, mời mở phong bì. Look at me. Wow. 10 triệu đồng. Chị đã nói là đổi đi ông. Chị nói đổi đi. Hồ Quang Hiếu là định mệnh. Mời mở phong bì. Chắc chịu quá. Tức chết. 2 triệu đồng.
Còn ít Sambuca nữa. Hai vị trí đổi đều có tiền thưởng cao hơn. Hôm nay Huỳnh, Uyển Ân đến vòng cuối cùng và mang về giải thưởng là 12 triệu đồng. Xin chúc mừng em. Tuyệt vời. Ngày hôm nay cảm giác mình chơi như thế nào? Dạ chơi vui, thắng dễ quá. Ủa mà dắt cho chị hỏi là tại sao lại em không có tin ai hết vậy? Đúng rồi. Tại vì mẹ dặn là nít không được tin người lạ. Cảm ơn em đã đến với chương trình. Cảm ơn tất cả mọi người đã rất vui vẻ ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Chương trình của chúng tôi được phát sóng vào lúc 21 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên HTV7. Chương trình của chúng tôi do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty Đông Tây Promotion thực hiện. Xin cảm ơn nhãn hàng Tương ớt Chinsu vàng món ngon hương vị đã đồng hành cùng với chương trình. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào chị Nam Thư. Thôi đừng hát đi em. Em muốn tặng câu thơ. Rồi. Đố ai nằm võng không đưa, đố ai gặp lại người xưa không nhìn. Không còn ai bên đời nữa, không còn ai chia nỗi buồn, không còn Thư nó liếc em. Người hỏi sau khi chia tay anh sống vui hay đang buồn? Buồn nha. Anh lo lắng, anh quan tâm quá hả? Ủa mà cho em hỏi hai người này là cái gì mà thấy nhắc hoài ta? Chán Hiếu thiệt luôn á. Hiếu nói mà anh nói thẳng không à. Đó anh không cần phải quan tâm. Điều đó anh không cần phải biết. Mà nếu anh biết thì biết để làm gì? Thì mình muốn tìm hiểu thì mình hỏi thử thôi. Anh Hiếu đang muốn tìm hiểu Thư chứ. Vậy là anh đang muốn tìm hiểu em. Cái đó thì sao em nói đây được?